chào các anh em yêu cá bảy màu. Hôm nay mình làm cái clip ngắn như vậy để mà trả lời cho những anh em mới chơi luôn á. Những anh em mới chơi người ta hãy hỏi mình là về vấn đề rong, ốc với lại nham thạch đó, nó có cần thiết để mà thả vô hồ cá bảy màu không anh em? Rồi hôm nay mình sẽ giải đáp vấn đề này, mình vào đề ngay luôn. Thì đầu tiên mình nói vấn đề rong. Rong thì là luôn luôn tốt cho cá bảy màu, mà nếu mà anh em nuôi cá với môi trường tự nhiên á, nuôi cá với môi trường mà tự nhiên, đây có ánh sáng trời, ở đây có nước mưa thì nó hơi tạt vào ít, sáng thì có ánh nắng vào, nhưng mà tới khoảng cỡ 11 giờ trở đi thì không còn ánh nắng nữa, thì rong đi nó sẽ có ánh nắng như vậy thì nó dư sức phát triển luôn. Thì luôn luôn mình hay trữ rong. Thì công dụng của rong á, nó sẽ làm cân bằng được độ pH lắm anh em. Nhưng mà có cái là ở đây á, thì rong nó hay sinh ra rêu tóc lắm, nếu mà có ánh sáng nhiều hay rêu tóc lắm. Thì ở đây có một cái hồ này á, mình giống như mình thả cá lộn xộn chơi cho vui vậy đó. Giống như đây là mình nuôi rong ở đây thì nó lên rêu tóc nè, nên lâu lâu thì ước chừng nó gần ánh sáng nhiều quá, mình phải lấy rêu tóc nó lên, phải dọn rêu tóc nữa đó. Nên chính vì vậy á, nếu anh em nuôi cá bảy màu thì rong này á, nó có lợi là nó lọc nước cũng tốt. Nhưng nếu mà cái rêu tóc này nè, nó mà sinh ra nhiều thì nó sẽ mất oxy ở trong nước, và mình nuôi nhiều, mình thấy là nếu mà anh em mà không có dọn những cái rêu tóc này đi á, đó, cái này chừng 1 tuần mà ra nhiều quá trời luôn. Anh em không có dọn những rêu tóc này đi thì con cá nó xì mất oxy, mà thậm chí là ban đêm á, có những cái rêu tóc này á, là nó nằm nó chết ở trong cái rêu tóc này luôn nè. Để khi nào mình nuôi á, cá mà nhiều khi có những con cá nó ôm bụng bầu quá đó, thì mình sẽ dùng nó để cho cá đẻ, các con nó trốn. Và anh em lưu ý là nếu anh em lấy rong ở ngoài á, để mà thả vô hồ thì luôn luôn lúc nào mình cũng có, đây là nước muối nè đó, thì mình trụng vào nước muối sạch vậy nè đó. Mình lấy ở ngoài về mình trụng nước muối chừng 4-5 giây đi đó, xong mình thảy vào cá đó, đó, cho nó trụng, để mà nó sát trùng á. Tại vì nếu anh em đem rong từ ở ngoài chỗ khác về thì nó sẽ có nhiều cái chất dơ nè, thậm chí mà mình không kỹ nó sẽ bị sáng luôn, sẽ bị con sáng á. Đó, ở đây là con cá này nó ôm bụng sắp đẻ, mình tìm cái hũ nhựa vậy nè, rồi mình cho rong vào để mà khi các con nó đẻ thì nó sẽ được cái rong nó trú. Đồng thời thì mình vớt con cá mẹ ra, và con cá con nó nằm ở trong này thì nó ăn những cái phiêu sinh ở trong rong luôn. Nhưng cái rong mà nó nằm ở trong tối quá vậy nè, nó nằm ở trong cái độ mà thiếu sáng á, bữa hổm á mình thả vô đây nó đẻ, thả vô đây cho cá đẻ và cá con nó ra rồi mà mình chưa vớt cái rong ra đó. Cái rong nếu mà thiếu sáng nó sẽ chết. Đây, cái rong nó sẽ chết đó nè, nó rụng hết lá nè. Với một cái nữa, bây giờ mình sẽ nói tới vấn đề ốc nè. Ở đây nè, đây là con ốc nè đó. Khi mà anh em, đây là ốc nè, khi anh em đem rong từ cái nguồn khác thì nó sẽ có những cái trứng ốc. Thì mình thấy là con ốc nó có hại chứ không có lợi gì ở trong đó hết. Anh em hãy xác định tư tưởng, nếu mình nuôi cá thì không nuôi ốc. Thì sao? Ở quá trời luôn. Ở đây nữa, để mình bỏ ra đây, ở đây nó có nữa thấy không đó. Bữa hổm nó nằm ở trong đó mà mình không biết là nó đó. Ốc nữa là mình phải vớt ra ngoài. Vì sao? Vì ban đêm con cá bảy màu nó ngủ, con ốc này nè nó bò, và cái độ thính giác của con ốc này nó có 2 cái râu á, nó dò nó bám trên con cá bảy màu á, và nó hút con cá bảy màu luôn. Em thấy nó bò trên tay không? Nhìn như vậy mà ban đêm nó bò rất là mau nha. Con cá ngủ nó bò, nó đánh hơi được, và nó bám trên cá bảy màu á. Khi mà nó bám trên người con cá bảy màu đang ngủ mà nó tiết ra cái nhớt gì đó thì con cá bảy màu của anh em nó bị nấm. Nên chính vì vậy mình
chế nha, không nuôi ốc ở trong hồ cá bảy màu. Ở đây cũng cho cá đẻ nè, mà anh em thấy đó, mình thấy rồi, mình thấy con này mấy ngày rồi, nhưng mà mình cố tình mình để như vậy để mà ngày hôm nay mình bắt ra để mình cho anh em thấy những con ốc này nè. Đó, nếu mà nó lớn một tí xíu nữa nó sẽ làm hại con cá, nhất là khi mà anh em nuôi ốc trong hồ mà ốc nó lớn nữa nó còn hại cá nữa. Đó là không nên nuôi, đó là tác hại của ốc. Với cái rong này á, khi mà con cá trống mà nó bị con cá mái nó dữ quá, thì mình để cái này thì con cá trống nó giống như nó núp lùm anh em, nó chạy trong rong cái nó ra nó tấn công, nó xịt cái là nó bắt đầu lại trốn nữa. Đó là công dụng của rong và ốc. Thì mình thấy là cái rong nó có nhiều cái tốt, nhưng mà anh em để ý trong này nó sẽ có cái rêu tóc nè. Đó, cái rêu tóc này nó cũng hại nha. Đây, cái rêu tóc đây, rêu tóc nhiều nó sẽ hại con cá, làm mất oxy của cá. Ốc có hại luôn. Rồi bây giờ nói đến là nhâm thạch. Nếu như anh em mà xài nhâm thạch á, thì anh em chịu khó mua nhâm thạch về, anh em phải chịu khó ngâm rửa. Anh em rửa thật sạch rồi anh em phải ngâm 3 ngày 5 ngày trước khi anh em thả vào hồ cá. Có nhiều anh em nghe thấy bỏ nhâm thạch cho có vi sinh, cái mới mua nhâm thạch về cái mình bỏ vô hồ cá, cái khi mà cái nhâm thạch này nó cũng phản ứng với nước luôn, cái nó sinh ra nhiều chất mà thậm chí nhâm thạch nó chưa có sạch, rồi nó không phải là nó hại, nhưng mà lúc đó nó chưa kịp sinh vi sinh mà nó có nhiều cái chất dơ, chất độc ở trong này ra, thì thành ra cá bị nấm mà con cá nó chưa quen nữa. Đây, nhâm thạch đó thường á mình dùng để mà trú ngụ vi sinh, giống như mình làm cái lọc tràng này, em để nhâm thạch trong đó, có dòng nước chảy qua để mà cho vi sinh, nó tạo vi sinh mà có xứ nữa, để mà nó lọc nước này. Có hởm thì nó đục mà hôm nay nó trong rồi nè anh em. Thường những cái người mà nuôi coi đó anh em, đây là chẳng hạn như cá bảy màu coi, con cá bảy màu coi khi mà anh em mới mua về, anh em đừng nên bỏ nhâm thạch vào đó nha. Vì sao? Vì đó là mình nói như vậy không phải là nó không tốt, nhưng mà con cá bảy màu coi á, khi mà người ta bán, người ta show ra hoặc là người ta làm clip thì nó đang ở nhà người ta và nó đã quen với môi trường nước người ta, nó sẽ bơi rất bình thường. Chẳng hạn nó hay cọ mình, đây là anh em nhìn thấy cái con cá bảy màu coi, bữa hổm mình đem về cũng vậy, mình thay nước thì nó sẽ hay cọ mình, nhưng mà hôm nay nước nó ổn định rồi, con cá nó sẽ không có cọ mình nữa, nó không có cạ mình vào thành chén hay thành hồ hay là cái bất cứ cái gì ở trong này. Nên anh em mới đem cá bảy màu coi về mà anh em bỏ nhâm thạch vào á, nó cứ hay cọ mình. Đây anh em thấy con này nó vẫn còn cọ mình, thường mình thay nước nó sẽ cọ mình đó, mà anh em bỏ đó nó cọ mình, anh em thấy không? Đó, có con cá máy nó cọ mình với cái máy nè, đó, con này đó, nó ngứa nó lắc luôn nè, thấy không? Con cá bảy màu coi nó lắc, nó lạ nước nó lắc là bình thường anh em, mà nó cọ mình cũng là bình thường thôi. Nên khi mình mới mua về mình cố gắng mình đừng có bỏ cái gì trong đó hết. Tại vì sao? Khi mà mình bỏ vào trong đó cái nó cọ mình, mà những cái nham thạch á, khi mà nó cọ cái nó ngứa mà nó cọ riết mà nó rách mình nó luôn á, nó chày mình, nó lỡ mình á, thì nó sinh ra nhiễm khuẩn, nó dơ nước. Khi nào mà nó không cọ vậy nè, đó nó bơi thoải mái vậy rồi anh em thả nham thạch vô cũng được đó. Nhưng mà mình nuôi, khi mình nuôi số nhiều như vậy mình không cần bỏ nham thạch luôn, để mà mình dọn vệ sinh, mình hút đáy hay hút cái này kia nó rất là dễ. Còn anh em thích bỏ nham thạch thì tùy anh em. Mình đi một số ở nơi miền Tây này kia đó thì mình thấy người ta nuôi số lượng nhiều, người ta chẳng cần bỏ nham thạch cái gì hết nữa, không cần rong luôn, không có ốc gì hết. Càng đơn giản là càng tốt, nước sạch là tốt. Ở đây bữa hôm đi mình sinh 2 con cá bệnh nè. Ở đây mình sinh 2 con cá bệnh, 2 con cá này nó bệnh, mình sinh về để mà mình chữa trị nó nè, coi sao đó. Đó, còn đây là cá mới đem về thì mình bỏ rong vô để cho con cá nó
thoải mái tí xíu và rong nó cũng có cân bằng nước lắm. Đây mình vẫn cho nhỏ giọt. Cái này hôm mình đi chơi Nguyễn Phát, mình đem về đây. Ở đây những con cá này mình lấy một số cá ri bông thì mình lai nè, chủ yếu mình để đây lai. Để đây lộn xộn trong này để mà chuẩn bị mình lai tạo chơi. Đó là hôm nay mình nói về rong, ốc với lại nhâm thạch nha. Đó, nhâm thạch là rất là tốt, nhưng mà con cá bảy màu coi anh em mới đem về nha. Mình nhắc lại lần nữa, anh em mới đem cá bảy màu coi về, cố gắng đừng có cái gì mà ở trong đó hết. Có nó sẽ cạ mình, nước nó lạ nó sẽ cạ mình, nó ngứa nó cạ mình. Và khi có cái nham thạch đó, nó cạ gầm nhằm những cái góc của nham thạch đó, nó mới chày mình, nó mới sinh bệnh. Rồi, cảm ơn anh em đã xem clip. Bye bye anh em.